My Road to Miss Universe 2018. Hello Hen, bạn đang làm gì á? Dạ, em chào anh và xin chào tất cả mọi người. Hiện tại thì Hen đang chỉnh lại make up của mình cũng như là mình muốn ngày hôm nay mình thật sự tuyệt vời. Ngày hôm nay là một ngày đặc biệt với bạn đúng không? Hôm nay đối với Hen là một ngày rất là đặc biệt bởi vì Hen sẽ cùng nhà thiết kế Thuận Việt sẽ gặp gỡ 6 bạn thí sinh làm trang phục dân tộc để Hen đi thi thế giới. Chính vì thế nên là ngày hôm nay bạn trang điểm có vẻ là hơi kỹ càng hơn mọi ngày đúng không? Đúng rồi, thường ngày thì Hen cũng hay trang điểm khi ra ngoài nhưng mà ngày hôm nay thì Hen trang điểm kỹ hơn. Với lại một phần khi mà Hen trang điểm kỹ như vậy thì Hen cũng muốn sử dụng layout này và xem cái layout này có thật sự phù hợp với trang phục mà Hen sẽ mặc trong cuộc thi Miss Universe với bộ trang phục dân tộc của mình hay không. Rồi, bạn đã sẵn sàng chưa? Sẽ cho bạn 30 giây để chỉnh trang lại make up và mình nha. Sẵn sàng. Hello anh. Hello em, Hi. khỏe không? Dạ em khỏe, anh khỏe không? Khỏe, anh Dạ. khỏe. Hôm nay mình đi cả ngày khá mệt cho hai anh em mình luôn á. Hôm nay đúng là một ngày vất vả cho cả em và cả anh đó. Nhưng mà em nghĩ là ngày hôm nay mà hai anh em mình chọn được hay là góp ý được cho tất cả các bạn thì em sẽ có một bộ trang phục xuất sắc Đúng để rồi. đi ra thế giới. Cho nên cảm thấy rất là hào hứng phải không? Vâng ạ, mọi thứ trông chờ vào anh. Nhưng mà sẽ rất là áp lực đó. Tại vì hai anh em mình sẽ phải chuẩn bị tinh thần rất là vững để mà nhận xét rồi nghiên cứu thêm về những cái mẫu của các bạn. Vâng ạ. Chú ơi, mình đi chú. Khi mà anh với lại ban tổ chức á, Vâng ạ. lựa chọn những sketch này thì nó đều phải thể hiện cái tính truyền thống văn hóa của Việt Nam mình lên. Vâng Nhưng mà ạ. đồng thời thì em biết là những cái năm nay thì xu hướng của cuộc thi Hoa hậu Hoàn Vũ là tìm những cái chất mới hơn. Dạ vâng ạ. Và có thể là cũng là cái văn hóa Việt Nam nhưng mà phải thật sự là chất và thật sự là khác biệt. Tại vì cái lần xuất hiện với ban giám khảo nó quá ít nên là em muốn xuất hiện bộ nào nó phải ấn tượng cũng như là có thể khoe được cái hình thể của em á. Anh ơi, hình như là sắp tới rồi mình sẽ gặp bạn đầu tiên ở chặng này đầu tiên anh ạ. Em xin chào hai anh. Ngày hôm nay Hen và nhà thiết kế Thuận Việt sẽ đến đây cùng gọi là nhìn ngắm lại bộ trang phục của mình. Cũng có thể là anh Thuận Việt sẽ chia sẻ thêm về bộ trang phục và Hen sẽ có cơ hội để mặc thử bộ trang phục ngày hôm nay. Để làm một bộ trang phục này cũng là một quá trình của tụi em, cũng có những lúc mà tụi em cũng có tranh cãi với nhau và làm việc không có cùng một ý tưởng này nọ. Vâng ạ. Dạ. Mà phần khó khăn nhất tụi em gặp phải là cái phần váy lồng đèn nha. Vâng ạ. Em gặp khó khăn về phần kỹ thuật xử lý, tại vì em cũng chưa có kinh nghiệm nhiều, nhưng mà cần phần kỹ thuật thì nó quá sức đối với em, và trong lúc làm thì em có nghiên cứu và vừa nghiên cứu vừa làm. Cũng có lúc làm sai và chỉnh sửa lại. Vậy là tính tổng thời gian mà hai em hoàn thiện bộ trang phục này là khoảng bao lâu? Là khoảng 5 tháng. Hen thấy bộ trang phục này thế nào? Vâng, khi thấy thành phẩm thì cảm thấy rất là ngạc nhiên. Mọi người gọi là có nghiên cứu rất là kỹ dân tộc của em. Em nghĩ là cái này là họa tiết của người đồng bào. Nhưng mà hình như cái này là dệt máy đúng không anh? Không phải dệt tay. Thực ra là anh cũng cái hình dung là mình sẽ can thiệp vào cái bộ trang phục này bằng cái nghệ thuật thủ công nhiều hơn á, thì nó sẽ mang tính chất đặc biệt và hấp dẫn hơn. Có thể là Hen sẽ phải mặc nguyên một bộ trang phục này vào để mình xem coi còn thiếu sót gì không thì mình sẽ chỉnh, nó sẽ rất là dễ hơn. Dạ, vâng ạ, vâng ạ. Anh thấy em có thần thái chưa? Rồi, rất là thái luôn, thần luôn. Hai đứa lo lắm, hai đứa lo đến nỗi mà không biết là Hen tới, Hen thử đồ không biết có vừa hay không. Nhưng mà khi mà Hen bước từ phòng thử đồ ra thì rất là vừa vặn, nên là cảm xúc rất là vỡ òa luôn. Anh khi mà em thấy trên bản sketch của mình á, em nghĩ là em không đi được. Nhưng mà bây giờ em cảm thấy rất là thoải mái. Tức là các bạn đã tính tới cái sự thoải mái cho em rồi.
khi mà Hen mặc vào thì anh thấy nó cái phần này nó cũng hơi to. Nếu như mà anh thì có một gợi ý cho em á là làm cái phần này cho nó gọn lại, nhỏ lại. Nhưng mà cái tùng này á, nó sẽ vô một chút nữa, một chút nữa thôi thì tức là Hen vẫn có thể thoải mái di chuyển, nhưng mà về cái độ thẩm mỹ á, nó nhìn cái lông này nó thon gọn hơn, đúng không? Dạ vâng ạ. Em lấy ra 1-2 cây để em đặt phía sau lưng để hình dung ra xem bộ trang phục này nó lên màu sắc như thế nào. Tức là nhìn cũng rất là hoành tráng á, nếu mà em ghép đủ nhiều cây vào thì anh thấy hoành tráng bộ trang phục này. Hôm nay anh với Hen rất là vui khi mà thấy được cái thành quả mà hai em làm, và thật sự nó giống như là trong tưởng tượng của anh, không khác biệt so với sketch với lại cái ở ngoài. Thì đó là chúc mừng hai em. Mình muốn Hen truyền tải những ý nghĩa mà mình muốn gửi gắm vào bộ đồ, như là 54 chiếc lồng đèn trên bộ đồ cũng thể hiện cho 54 dân tộc của Việt Nam và những hình ảnh của dân tộc Hen. Hen sẽ tự tin với bộ đồ này, sẽ hô to 2 tiếng Việt Nam rất là đầy tự tin và tự hào. Em có thể giới thiệu sơ qua về cái ý tưởng cũng như cách thức em thực hiện cho anh với Hen nắm bắt qua sơ được không? Dạ. Ý tưởng của bộ trang phục của em là lấy ý tưởng từ tranh hờ ngũ hổ của tranh hàng trống á anh. Em sử dụng trên đây là chất liệu thêu cộng như là đính kết để làm cho bộ trang phục nó thêm phần sống động. Tranh ngũ hổ là một loại tranh nhân gian truyền thống, đó là một giá trị phi vật thể của Việt Nam. Nhưng mà xưa giờ thì Việt Nam chưa có ai mà đem cái dòng tranh này ra thế giới để thi. Từ đó mình quyết định là đem cái bộ tranh này ra thế giới. Theo luôn hả? Dạ, em thêu kết hợp với đính kết. Mẫu này thì rất là cầu kỳ, chi tiết Dạ, cũng rất vâng là ạ. nhiều. Vâng ạ. Hình như nếu mà so với ở hình vẽ với lại cái màu chi tiết ở ngoài, em thấy ở ngoài cái màu nó thu hút hơn anh ha. Nó sống động hơn em. Dạ vâng ạ, tạo cảm giác rất là thích thú. Thì do Dạ. những cái hình khối như vậy bạn làm rất là kỹ lưỡng. Cái dòng tranh nhân gian này thì thường người ta sẽ làm lên cái chất liệu giấy rất là mộc mạc. Khi mà mình đem lên bộ trang phục thì mình sẽ chọn chất liệu nó tương ứng như vậy, nên là chất liệu nó có bề mặt gồ ghề nhưng mà cũng không có làm mất đi cái vẻ tinh tế của cái bức tranh đó. Anh nghĩ là bây giờ Hen mặc vô đi, lên người Hen rồi mình sẽ thấy được rõ những cái mà mình cần góp ý thêm. Dạ. Vâng ạ. Mình cảm thấy rất là vui cũng như là bất ngờ. Thì cái bộ trang phục của mình lên Hen mặc rất là hợp, cũng như là có thể tôn lên được màu da khỏe khoắn của Hen. Đôi giày cũng vừa phải không? Vừa Dạ, fit đôi chân giày không? cũng vừa dễ đi nữa anh ạ. Nhàn cũng đội. Em thì cảm nhận là cái này nó hơi bị dư á. Tại vì phần ở trên mình cũng đã có tua nhiều rồi. Ừ. Anh thấy như vậy nó cũng ổn hơn, nó cá tính hơn, nó chắc hơn chút. Ừ. Bộ trang phục này sẽ giúp Hen thể hiện sự cá tính mạnh mẽ của một cô gái hiện đại bây giờ. Mong là bộ trang phục mình sẽ được Hen thích thú và sẽ mang đi ra đấu trường quốc tế. Hello. Chào chị. Chào em. Dạ, Đợi chào lâu anh ạ. không? Dạ cũng không lâu lắm. Wow, đẹp quá. Đồ này xong bao nhiêu phần trăm rồi Phúc Dạ. nhỉ? Em dự định này xong khoảng gần 70%. Tại em chỉ còn con rồng nữa thôi là em hoàn thành xong bộ đồ luôn. Con rồng thể hiện cho sự mạnh mẽ, quyền lực, và mình khai thác hình ảnh con rồng thời Nguyễn bằng cách là mình sẽ đặt hình tượng rồng bên bộ trang phục luôn. Con rồng sẽ uốn lượn theo bộ trang phục của mình luôn. Lúc mà Hen nhìn trên bản sketch đó, em tưởng là áo lụa, vải lụa. Chắc có lẽ là em muốn Bất chọn ngờ cái chất ha. liệu này để cho nó tăng cái độ óng ánh trên sân khấu đúng Em không? muốn tạo chất liệu bắt sáng sân khấu nhất có thể để mình làm mình nổi bật hơn. Cái này Phúc tự làm luôn Dạ, hả? em tự làm, toàn bộ do em tự làm hết luôn ạ.
Thì cái đó cũng thất bại nhiều lần mới được như vậy. Em Bại nhất. nhiều lần. Với cái bộ trang phục này thì cái hình ảnh rồng là cái quan trọng nhất đó, Dạ. cho nên em chịu khó. Thì lần đầu là mình tạo một con rồng, nhưng mà khi mà mình đặt lên thì nó quá to và nó làm cho tất cả này của mình nó bị trùng xuống và nó không di chuyển được, nó rất là nặng. Hiện tại thì mình đang tìm một cái chất liệu mới phù hợp hơn để tạo con rồng nó vừa có cái độ uyển chuyển mà nó vừa phù hợp đặt lên trang phục nhẹ hơn. Cái khó của bộ trang phục này là Han phải tự xoay sở những cái mà cái nón nè, rồi cái Vâng khăn ạ. đón này nọ đó. Vâng ạ. Thì anh nghĩ cái đó là điều quan trọng nhất. Còn trông chờ cái họa tiết con rồng nữa thì Dạ. cái đó là cái phần hồn của cái bộ trang phục này. Rồi, cố gắng nhiều nha. Dạ. Cảm ơn em rất nhiều. Vâng, cảm ơn Phúc đã đồng hành nha. Hy vọng là Phúc sẽ hoàn thành bộ đồ và một ngày nào đó chúng ta gặp lại và phải wow lên bộ trang phục của Phúc dành cho Hen để Hen mặc đi thi thế giới. Dạ, cảm ơn ạ. Hôm nay bởi vì em gọi là bắt cóc anh cả ngày để đi với em, hai anh em mình mệt rồi, hôm nay em mời anh. Em mời anh. Ok. Anh ơi, cho em một ổ bánh mì thịt nguội, chả lụa, đầy đủ mọi thứ. Còn em thì là một ổ bánh mì chả lụa không, rắc muối với bỏ ớt, dưa leo, vậy thôi. Dạ. Rất là ngon ha. Của em còn ngon thiệt luôn anh. Ăn Dạ. ngon rồi thì anh nghĩ là một lát nữa mình đến nhà bạn Phước Điền á, mình sẽ cảm nhận rõ hơn về cái hương vị của cái bộ trang phục truyền thống đó. Dạ. Vừa thẩm mỹ mà vừa cảm nhận được cái độ ngon nữa, đúng không? Với lại một ngày làm việc của hai anh em mình quá mệt rồi. Đúng. Bây giờ mình ăn bánh mì no, mình có sức để mình cảm nhận hết những ý tưởng của bộ đồ quá tuyệt vời luôn anh. Thôi mình đi anh. Thực sự là cái bản vẽ này nó đối với anh rất là ấn tượng. Nhưng mà điều mà anh lo nhất á, là không biết là em làm có ra chắc hay không. Và mọi người có nhận ra được đó là cái bộ ổ mì quen thuộc của Việt Nam mình hay không? Theo em thì thứ nhất á là về cái chất liệu để làm cái ổ bánh mì á là rất là khó. Em cũng đã in đi in lại rất là nhiều lần rồi và em thấy là cái lần này là cái lần mà làm ra được cái màu gần như là giống nhất đối với cái ổ bánh mì của Việt Nam mình. Thứ hai á là về cái phần nhân bánh đó, nó rất là khó, em phải chẻ ra từng cái ổ rồi bắt đầu dồn vào bên trong á. Nhiều khi em làm sai là phải làm lại nguyên một cái ổ ngay từ đầu luôn. Em có cảm thấy thoải mái khi mặc bộ trang phục này? Cái khung này mình có thể thay cái gì đó nó nhẹ hơn được không? Tại vì nó đang nằm ở ngay cái chỗ xương chậu á, thành ra nó đè vô nó hơi đau. Sau này Điền sẽ lót một cái lớp xốp mềm để xung quanh cái vùng eo của Han. Hai cái dây này thì em nếu mà mình nghiên cứu như thế nào á để cho nó đừng có để phía trước này. Với lại hai cái dây này nè anh, làm em cảm giác giống như là em đang gùi nước ở quê em á. Đúng rồi. Em không có thẳng lưng được, em không dám thẳng lưng. Có thấy vậy không? Mọi người có thấy vậy không? Em đang phải gù đó. Đội cho Hen cái nón thử xem như thế nào. Dạ. Anh mua bánh mì giùm em. Cái này em bán bao nhiêu một ổ? Dạ, cái này không có nhân. Cái này bánh mì bình thường 2.000 ạ. Ok, vậy là quá rẻ rồi. Vâng ạ. Anh mua So với ổn công không? sức của em nãy giờ. Vâng Thế là quá. Và với bộ trang phục này thì anh thấy á, là mình đã có những cái chi tiết này là ấn tượng rồi. Dạ. Thì hai cái toàn ten như vậy là anh nghĩ là em nên tiết chế nó đi, không Dạ. cần thiết nữa. Thì để cho cái gương mặt của Hen nó sẽ sáng hơn. Và thứ hai nữa là cái dây này cũng vậy nữa. Nếu mà được á, thì mình làm một cái dây mảnh thôi, Dạ. hoặc là dây trong Dạ. để chỉ thấy cái nón thôi. Thì ở đây nó sẽ rất là đẹp. Dạ. Thật vui khi ngày hôm nay Hen đã chính thức nhìn thấy thành phẩm cũng như là thử thành phẩm ngày hôm nay. Những cái chia sẻ hồi nãy của Hen hy vọng là Điền có thể nốt lại, cũng như là Hen gửi lời cảm ơn chân thành của Hen bởi vì Điền đã dành thời gian để có thể tham gia cuộc thi. Hy vọng là Điền sẽ cố gắng hết mình. Rồi, Cảm ơn em. cảm ơn nha, Vâng. không thể ôm được.
thì nghĩ là nếu như đối với bánh mì nó sẽ tạo được một cái hiệu ứng độc đáo và mới lạ trên sân khấu. Khi mà mặc cái bộ bánh mì này là Hen sẽ truyền tải được cái văn hóa ẩm thực bình dị đường phố của Việt Nam mình. Ngoài ra thì cũng là tôn vinh được cái nghề mà mộc mạc và giản dị này. Với thiết kế phố cổ lần này thì không đơn thuần là những cái chiếc lồng đèn, mình muốn đưa vào đó cả một cái không gian văn hóa của Hội An về đời sống, về cái tinh thần và về cái sự cổ kính của nó, nên là mình xây dựng cái thiết kế với những cái hình khối mới lạ. Xuyên suốt cái bộ trang phục này là em sử dụng cái tông chủ đạo là đen. Thứ nhất là vì em muốn nhấn mạnh cái vẻ đẹp về đêm của phố cổ Hội An, nó lung linh, nó huyền bí. Trên cái nền đen này em có điểm nhấn về những chiếc lồng đèn màu sắc thì tạo nên một cái không gian rất là nổi bật. Em có nghĩ là một cái bộ trang phục mà hoành tráng như thế này mà nó lại là màu đen nhiều thì nó sẽ làm cho Hen bị mất hút trong cái bộ sưu tập? Dạ. Thường thì em có tìm hiểu và có để ý thì những cái bộ trang phục trên thế giới và những cái hoa hậu các thi của các nước đó, thì họ thiên về màu sắc lễ hội rất là nhiều màu sắc. Mình là một màu đen huyền bí thì tất nhiên là mình sẽ nổi bật. Không những là màu đen nhưng mà em có nhấn rất là nhiều màu sắc, những cái lồng đèn rất là nhiều màu. Và em còn có cái chi tiết mắn ở phần cho Hen này. Cái này là hình ảnh chùa cầu nổi tiếng của Hội An. Hội An đúng rồi. Hơi chậm. Nhưng mà sẽ có cái dây hay là gì không? Nếu mà em nông ra thì chắc là sẽ vừa, hoặc là sẽ có dây. Với cái thiết kế này thì mình công nhận là cái độ lớn của nó có thể cản trở cái độ di chuyển, hoặc là có thể tính đến sự cồng kềnh, và cái ranh giới giữa sự cồng kềnh và kinh tế nó rất là cao. Mình đã cố tình đưa vào đó những cái chất liệu nhẹ như là lưới, von để giảm bớt được cái trọng lượng, và thay vào đó mình tập trung vào những cái chi tiết tinh tế và những cái phần thể hiện ý tưởng cho nó đặc sắc để người ta quên đi cái trọng lượng của thiết kế. Hen cảm thấy bộ trang phục này thế nào? Em đang ngồi xuống nên em thấy bổn tọa lắm. Nhưng mà nhìn thật sự là lên hết nguyên một bộ thì anh thấy lộng lẫy lắm. Wow. Tại vì mình sẽ không có sợ bị chìm so với bộ trang phục này đâu, thì mình có cái mấn vàng ở phía sau á, nó làm cho cái mặt mình nó sáng lắm. Em thì chỉ cảm thấy sức nặng của nó thôi. Mà Hen thử đứng lên đứng xem dậy như thế nha. nào nha. cũng được. Ok. Em rất là ấn tượng, đúng cái ý của em luôn, sự huyền bí, cái hài hòa giữa cái nét đẹp của chị và cái nét đẹp của thiết kế. Anh hy vọng là khán giả sẽ thích bộ trang phục này. Dạ em cũng hy vọng vậy. Cảm ơn Hải ngày hôm nay đã mang đến một bộ trang phục gần như là khá hoàn thành. Bộ trang phục của em có tên là Thăng Thu, và nó được lấy ý tưởng từ những cái lồng đèn truyền thống Trung Thu ở đất nước của chúng ta. Ở chính giữa này thì em sử dụng một bộ áo yếm và nó mang một cái màu sắc ánh vàng, nó tượng trưng cho mặt trăng để tôn vinh lên cái vẻ đẹp phụ nữ Việt Nam. Cũng một thời gian khá lâu từ khi chọn em vào để thực hiện cái bộ trang phục này, thì em có gặp khó khăn gì khi thực hiện cái bộ trang phục này không? Cái thứ nhất đó là về chất liệu, là về lồng đèn. Tại vì bình thường cái lồng đèn truyền thống của mình thì sử dụng cái loại giấy bóng kiến. Khi mà di chuyển hay là kia đó thì nó dễ bị rách. Cái thứ hai đó là cái chiếc nón nó quai thao được cắt đều từ những cái mạt tre. Đơn giản mọi người sẽ nghĩ nó là một cái chất liệu thiên nhiên, nó rất là nhẹ. Nhưng mà thực chất ra khi mà chúng ta kết lại thành một cái chiếc nón á, thì cái khối lượng của nó sẽ tăng lên. Và có khi mình di chuyển thì nó có cái cảm giác là bị lật ra phía sau. Vậy là cái này cũng sẽ là một cái áp lực cho Hen nếu mà Hen chọn cái bộ trang phục này. Em thì rất là ấn tượng về lồng đèn đó anh. Em nhìn từ xa lúc đầu em kêu ủa bạn theo luôn hả? Em nhìn kỹ mới thấy đại khái là đường sơn nó rất là tinh tế và rất là chỉnh chu. Những cái chiếc lồng đèn này nó đẹp nhưng mà nó hơi to.
Cho nên khi mà em gắn quá nhiều thì nó sẽ bị rối. Có thể là mình sẽ gia giảm lại, hoặc là nếu mà em còn thời gian á, thì sẽ làm những cái lớn xen kẽ với những cái nhỏ. Và ngay cả khi mình gắn vào cũng vậy, mình gắn cho nó thưa ra, nó rộng ra thì anh nghĩ là nó sẽ phù hợp hơn, đúng không? Để xem cái độ khó nó có gây trở ngại không, em phải thử trước anh ha. Đúng rồi. Dạ. Ở dưới thì rất là thoải mái nhưng mà đầu thì nó hơi nặng một chút. Hơi nặng một chút. Vâng, sợ nó chênh vênh. Với lại là cái mũ này là Hen đã đội gọi là đều chưa? Tại vì đang cảm thấy bị cúi đầu á, em đang cúi đầu để giữ cái nón, chưa có thẳng đầu. Nhưng mà giống ai đang giật ở sau. Chắc chắn là mình sẽ thay đổi. Thứ nhất là thay đổi về cái kích thước của lồng đèn. Thứ hai là điều chỉnh lại cái số lượng lồng đèn mà đính kết ở trên chiếc nón. Tại vì hiện tại thì cái việc di chuyển của Hen nó đang gặp một số khó khăn. Khi mà di chuyển thì chiếc nón của mình nó dễ bị lật ở phía sau. Cảm ơn Đức Hải ngày hôm nay đã tới đây cho Hen được thử sản phẩm để Hen mường tượng được là Hen đang mặc bộ như thế nào và ý tưởng của bộ đồ ra làm sao. Thông qua cái bộ trang phục này thì mình muốn Hen gửi gắm được cái nét đẹp truyền thống của Việt Nam thông qua những chiếc lồng đèn trung thu của đất nước ta, và đồng thời thì cũng khoe ra được phần nào đó cái vẻ đẹp gợi cảm của người phụ nữ Việt Nam. Trong quá trình chuẩn bị cho cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ thế giới thì cái vấn đề mà gọi là tuyển chọn trang phục dân tộc đấy là một cái phần thi mà khá là quan trọng, và Hen cảm thấy rất là hào hứng với các nhà thiết kế khi mà họ đã chia sẻ sản phẩm của họ cũng như là ý tưởng. Bộ nào cũng có thể cho Hen có thể tham gia đấu trường quốc tế và mỗi bộ đều có những câu chuyện rất đặc biệt của đất nước Việt Nam. Ngày hôm nay sau khi chụp xong 6 bộ đồ thì 6 bộ đồ với những cái tinh thần khác nhau, ví dụ như là sự dịu dàng của nữ quyền, nhí nhảnh của bánh mì, hay là quyền lực quyền uy của mũ hổ, hay là những nét áo dài truyền thống của phố cổ, hay là những hình ảnh về Trung Thu của Thăng Thu. Đối với bản thân Hen thì Hen cảm thấy rất là tự tin với những sản phẩm mà các bạn đã thiết kế cho Hen ngày hôm nay. Nhưng mà kết quả là phải nhờ vào quý khán giả cũng như là ban giám khảo sẽ là những người quyết định chọn trang phục nào phù hợp với chính bản thân Hen, cá tính của Hen. Và Hen sẽ mang một tinh thần gọi là mang hương sắc của Việt Nam đi ra đấu trường quốc tế với một tinh thần gọi là quyết liệt, hăng say để có thể trình diễn tốt những sản phẩm mà các bạn đã thiết kế, đã đầu tư và sự lựa chọn của khán giả và ban giám khảo đã dành cho Hen.